Hello, xin chào các bạn, mình là Thịnh Gamer. Và hôm nay chúng ta sẽ chơi Minecraft server. Đây mình có đủ các loại server. Và hôm nay chúng ta sẽ chơi server Build Battle nha. Build Battle. Cái này đó là được nhiều người lượt chơi. Mình chơi rồi, khá thú vị. Mà mình được hạng nhì à. Chết tiệt thiệt. Có một số câu tiếng Anh mình không hiểu, bởi vì mình rất không ngu tiếng Anh. Vậy đi. Ok. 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 Đang vô. Ok. Sắp vô rồi. Máy nó hơi lắc các bạn ơi. Nó khá là khó vô. Đây vô rồi. Đây là map Build Battle Play nè. Đây, tất cả các server trong này. Giờ mình sẽ chọn server này. Trong lúc đợi mình sẽ cắt đi, cho nên các bạn đợi nha. Và mình đây quay trở lại. Hôm nay chúng ta sẽ xây ice cream shop, có nghĩa là cửa hàng bán kem. Oh my god, để coi như vậy. Còn một cục sắt, một cái này. Đợi xíu, vẽ bạc mấy cái cột đã. Chết tiệt thiệt, sao làm hết đây ta. Mình mặc dù mình ngu tiếng Anh nhưng mà mình vẫn có thể hiểu được cái từ này, bởi vì nó rất là dễ. Đây. Oh my god, làm mất thời gian cờ LGT ra luôn. Simulator. Kênh LGT ra. Đây, mấy bạn thấy các thanh niên trên mạng thường hay chơi cái phần này. Trong này rất là đẹp. Trời ơi. Mày đùa với tao ấy hả?
phút nữa. Chạy xuống lấy cái áo mình ở dưới cái ghế salon, ở dưới cái ghế. Ghế ngay chỗ mà mẹ hay cắm sạc điện thoại á nha, cái mũ một cam nó nằm trong cái mũ á, đi bếp phải không? Gọi gì? Mày nói tắt đèn ơi con xíu. Bắt chưa? Được chưa? Sorry các bạn, do mình đang làm ở công việc nhà cho nên mình rất là hấp tấp rồi, cho nên chắc là mình chỉ được đứng một số vòng thôi. Ủa, ice cream shop mà. Ở cái này đẹp nè. Good. Buồn vì không được làm channel cho các bạn. Chán thiệt á. Cái gì đây? Trời ơi, cái gì đây? Superbot. Trời ơi, gia đình chết tiệt thiệt. Mà thôi, rút lại lời đó đi. Người sinh ra mình mà. Ôi, cái này được nè, cái này được nè. Không, tôi không có làm vậy. Để coi coi. Ủa sao? Sự bắn kem hả? Xe hay nhà vậy? Cái này được. Mình đứng hạng 3 từ dưới lên trên. Không, đi hạng 3 thôi chứ. Và nếu các bạn thích video này của mình, hãy like, share và subscribe cho mình để ủng hộ mình nhé. Bye bye.